Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, có một thứ mà hầu hết người xem đều rất mơ hồ, đó là ý cảnh. Ý cảnh không chỉ là một khái niệm về sức mạnh mà còn là sự thấu hiểu về bản chất của quy luật tự nhiên, nhân sinh và vũ trụ. Đây là bước ngoặt quan trọng nhất để một tu sĩ bước từ giai đoạn rèn luyện thân thể sang giai đoạn điều khiển quy luật. Ý cảnh là sự kết tinh của đạo mà tu sĩ tự cảm ngộ được thông qua trải nghiệm sống. Khi một tu sĩ đạt đến nguyên anh hậu kỳ đỉnh phong và muốn đột phá lên hóa thần kỳ, cách đột phá thông thường chính là cảm ngộ nhân sinh, từ đó sinh ra ý cảnh rồi mới có thể đột phá. Quan trọng nhất, ý cảnh chính là tiền đề để tu sĩ bước lên bước thứ 2 và thứ 3. Muốn đạt tới nó, người sở hữu phải thấu hiểu thật sâu con đường mà mình tu. Và tất nhiên, cảm ngộ và đạo của mỗi người là khác nhau, thế nên ý cảnh của mỗi người cũng đều khác nhau. Khi đã sở hữu ý cảnh, người ta không tấn công bằng chiêu thức vật lý thông thường mà tấn công trực tiếp vào tâm trí và thần hồn của đối thủ. Nếu đối thủ không có ý cảnh hoặc ý cảnh yếu hơn, họ sẽ bị rơi vào ảo giác hoặc bị quy luật trong ý cảnh của đối phương nghiền nát ngay lập tức. Vậy thì trong tiên nghịch có rất nhiều ý cảnh, liệu các bạn có tự hỏi rằng trong số đó ý cảnh nào là mạnh nhất không nhỉ? Phải biết rằng sinh tử ý cảnh của Vương Lâm dù đã đạt đến đỉnh cao của thế giới tiên nghịch nhưng vẫn chỉ xếp hạng thứ 2. Còn ý cảnh đứng đầu, địa vị của nó không ai có thể lay chuyển, dù là ai tới cũng phải cúi đầu bái lạy rồi mới dám rời đi. Hôm nay, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút điểm qua top 10 ý cảnh mạnh nhất trong thế giới tiên nghịch các bạn nhé. Đầu tiên, xếp ở vị trí thứ 10, đó chính là ý cảnh lưới biếng. Đây là ý cảnh độc quyền của trưởng lão thuộc Bạch Vân Tông. Khi kích hoạt, hắn tỏa ra linh lực màu hồng, ảnh hưởng trực tiếp đến tâm trí đối thủ, khiến họ mệt mỏi, kiệt quệ, rồi mất toàn bộ khả năng chiến đấu. Đây là một ý cảnh tấn công tinh thần vô cùng hiểm độc. Tiếp theo, ở vị trí thứ 9, đó chính là ý cảnh si tình. Ý cảnh này là độc môn của Chu Giật, nó gieo vào cơ thể hạt giống của si tình, biến tình cảm thành sức mạnh chiến đấu vô song. Khi Chu Giật quyết tử để bảo vệ thi thể của người con gái mình yêu, hắn đã để ý cảnh này đến cực hạn, chiến lực tăng lên chưa từng có. Nhưng đáng tiếc, sức mạnh ấy chỉ có thể dùng một lần duy nhất, bởi nó đồng thời hủy hoại chính bản thân hắn. Tiếp theo, ở vị trí thứ 8, đó chính là ý cảnh Tuế Nguyệt. Thuộc về trưởng lão kinh tùng của Bạch Vân Tông, đây là ý cảnh vô cùng đặc biệt, cho phép hắn điều khiển tốc độ thời gian. Kẻ nào lọt vào phạm vi của ý cảnh này sẽ nhanh chóng già nua, tàn lụi theo thời gian trôi đi. Tuy nhiên, ý cảnh này cần thời gian chuẩn bị dài, nên nếu đối thủ tấn công phủ đầu sẽ rất khó thi triển trọn vẹn. Hơn nữa, cũng chưa có ai thi triển ý cảnh này tới cực hạn. Vì thế, Tuế Nguyệt vẫn chưa được coi là ý cảnh mạnh nhất. Thế nhưng theo mình, nếu đặt vào người có vị trí cao hơn, ý cảnh này chắc chắn được xếp vào top đầu những ý cảnh mạnh nhất. Tiếp theo ở vị trí thứ 7, đó chính là ý cảnh điên cuồng. Đây là ý cảnh của Vân Tước Tử, hắn sử dụng khí tức bạo loạn của chính mình để khiến linh lực của đối thủ rối loạn, mất kiểm soát, từ đó vô hiệu hóa hoàn toàn năng lực của kẻ địch. Vân Tước Tử ngộ ra ý cảnh này không phải ngẫu nhiên, nguyên nhân nó sinh ra là do những oán hận chồng chất trong quá khứ, khiến hắn rơi vào điên loạn và từ đó lĩnh ngộ được nó. Kế tiếp, ở vị trí thứ 6 đó chính là ý cảnh hữu tình đạo, tiền thân là vô tình đạo. Ban đầu, đây là vô tình đạo của Liễu Mi, thế nhưng do sai lầm định mệnh với Vương Lâm trong Mộ Chú Tước, nàng đã chuyển sang tu hữu tình đạo, một loại ý cảnh có thể bóp méo và điều khiển cảm giác của đối phương. Dù cuối cùng Liễu Mi bỏ mạng dưới tay Vương Lâm, nhưng ở một hành tinh khác, chân thân của nàng là Mộc Băng Mi đã gặp lại hắn và cả hai cùng chấm dứt nhân quả từ kiếp trước. Kế tiếp, ở vị trí thứ 5 sẽ là ý cảnh truyền thừa cổ tổ, tiên tổ. Cổ tổ và tiên tổ là hai vị khai sáng của Đại Lục Tiên Cương, ý chí truyền thừa của họ tượng trưng cho sức mạnh cổ xưa bậc nhất. Đạo sĩ cổ đạo Đại La Thiên Tôn từng dựa vào truyền thừa này để vượt qua cây cầu thứ 5, chứng tỏ sức mạnh khủng khiếp của nó. Tiếp theo, ở vị trí thứ 4, đó chính là ý cảnh thiên đạo. Người sở hữu nó dung hợp mảnh vỡ của thiên đạo, tạo nên một loại dị cảnh thiên đạo có thể tiên đoán và suy diễn tương lai. Chính nhờ năng lực đó, người sở hữu sớm bày mưu tính kế để bước vào hàng ngũ tứ bộ đại năng. Tuy nhiên, cuối cùng vẫn không tính kế nổi nam chính. Kế tiếp, ở vị trí thứ 3 trong các loại ý cảnh mạnh nhất chính là ý cảnh đạp thiên. Đây là ý cảnh của Diệt Sinh lão nhân, người đầu tiên trong thế giới tiên nghịch vượt qua cảnh giới đạp thiên. Bản chất của ý cảnh này là siêu thoát khỏi sự trói buộc của thiên đạo, trở thành tồn tại duy nhất, vượt lên trên tất cả. Và tiếp theo ở vị trí thứ 2, đây rồi, chúng ta sẽ đến với ý cảnh sinh tử luân hồi. Không cần nói nhiều, đây chính là ý cảnh độc tôn của Vương Lâm, cũng là thủ đoạn hộ thân mạnh nhất của hắn. Nó cho phép hắn nắm giữ sinh tử, xoay chuyển luân hồi, tái tạo sinh mệnh ngay trong sự hủy diệt. Cuối cùng, có một loại ý cảnh còn mạnh hơn cả sinh tử luân hồi, đó chính là ý cảnh hiếu đạo nhất tiếu. Người ta nói, bách thiện hiểu vi tiên, trong trăm điều thiện, hiếu đứng đầu. Lữ Thiên Thụ chính là người sở hữu ý cảnh hiếu đạo. Khi giao chiến với Vương Lâm để tranh đoạt tinh kiếm, hai ý cảnh giao thoa khiến cả hai đều rung động. Vương Lâm cảm nhận được sự thuần khiết và chính trực trong đạo của đối phương, dù cuối cùng giành chiến thắng, hắn vẫn vô cùng khâm phục ý cảnh cao quý ấy. Có thể nói, một tu sĩ muốn mạnh, hắn cần phải có ý cảnh và khả năng lĩnh ngộ cực cao nữa thì mới có thể đứng trên đỉnh cao danh vọng. Sở hữu ý cảnh xịn sò mà không thể cảm ngộ nó viên mãn thì cũng vứt đúng không nào các bạn?
Các bạn còn tò mò gì nữa về tinh nghịch hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!